Đài Loan tự coi mình là một quốc gia có chủ quyền, nhưng Trung Quốc xem hòn đảo này như một tỉnh ly khai. Mỹ đứng về phía Đài Loan, nhưng Bắc Kinh lại xem đây là hành động vi phạm nguyên tắc một Trung Quốc. Cứ như vậy mà trong nhiều năm qua, mối quan hệ ba bên này liên tục rơi xuống hết mức tồi tệ này đến mức tồi tệ khác. Mới đây, Mỹ tiếp tục cho rằng cách ngăn chặn xung đột ở eo biển Đài Loan là củng cố hợp tác quốc phòng với Đài Bắc. Dường như không thể kiềm chế sự tức giận trước các phát ngôn cũng như hành động của Trung Quốc, Mỹ tuyên bố thẳng thừng, Trung Quốc càng đe dọa và ép buộc, Mỹ càng muốn giúp Đài Loan tự vệ. Góp gió vào cơn bão này, Đài Loan tuyên bố Trung Quốc không biết gì về chủ quyền của hòn đảo. Cùng lúc, Đài Loan cho sát thủ hàng không mẫu hạm bắn thử tên lửa Sea Sword 2. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ lên án các vụ thử tên lửa siêu thanh của Trung Quốc. Một mối quan hệ ba bên khác cũng không kém phần căng thẳng là Mỹ, Hàn Quốc và Triều Tiên. Mới đây, Mỹ và Hàn Quốc hội đàm bàn cách răn đe Triều Tiên. Cùng lúc đó, khi căng thẳng với Nga lên cao, Ngoại trưởng Mỹ gặp người đồng cấp Ukraine, giúp nước này tuyên bố chủ quyền với Nga. Các thông tin đáng chú ý khác, WTA dừng các giải đấu ở Trung Quốc. Bắc Kinh nói đây là âm mưu của các nước phương Tây. WHO cho rằng vẫn chưa thể khẳng định biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn các biến thể khác. Tuyến đường sắt cao tốc Trung Quốc - Lào chính thức đi vào vận hành. Trung Quốc ra dự thảo yêu cầu các công ty thuốc lá điện tử phải xin giấy phép. Quý vị đang theo dõi bản tin FBNC Thế giới hôm nay. Phi Yến chào mừng quý vị cùng đến với bản tin FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu sẽ là các thông tin liên quan đến căng thẳng giữa Mỹ, Trung Quốc và Đài Loan. Bộ trưởng Lục quân Mỹ Christine Wormuth mới đây cho biết trong một sự kiện trực tuyến được tổ chức bởi Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế CSIS có trụ sở tại Washington DC rằng cách tốt nhất để ngăn chặn xung đột ở eo biển Đài Loan là Washington tăng cường hợp tác quốc phòng với Đài Loan. Trong một sự kiện trực tuyến được tổ chức bởi Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế CSIS có trụ sở tại Washington DC, Bộ trưởng Lục quân Mỹ Christine Wormuth đã có bài phát biểu quan trọng về những thách thức đặt ra bởi sức mạnh ngày càng tăng của Trung Quốc, cũng như chia sẻ về quan điểm của quân đội Mỹ về những diễn biến liên quan. Bà Wormuth cho rằng, trong thời gian gần đây, Mỹ phải đối mặt với nhiều thách thức chiến lược liên quan đến Trung Quốc tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, bao gồm tuyên bố chủ quyền lãnh thổ đối với quần đảo Senkaku, Điếu Ngư, sự xâm nhập của máy bay quân sự vào vùng nhận dạng phòng không Đài Loan và tốc độ quân sự hóa của Bắc Kinh ở Biển Đông. Bộ trưởng Lục quân Mỹ khuyến nghị Hoa Kỳ và Trung Quốc thoát khỏi khuôn khổ chiến tranh lạnh và duy trì liên lạc song phương để tránh leo thang căng thẳng. Tuy nhiên, bà nhấn mạnh rằng việc thúc đẩy hợp tác quốc phòng Mỹ-Đài Loan là cách tốt nhất để tránh xung đột. Bà cho biết thêm, ưu tiên hàng đầu của Mỹ là tránh một cuộc chiến tranh ở eo biển Đài Loan và cách tốt nhất để đạt được mục tiêu này là đảm bảo khả năng răn đe của nước này mạnh đến mức nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình không dám thử chiếm Đài Loan bằng cách dùng vũ lực. Theo Reuters, mới đây một nhà ngoại giao hàng đầu của Mỹ về châu Á cho biết các mối đe dọa và sự ép buộc của Trung Quốc đối với Đài Loan càng làm tăng nhu cầu của Mỹ trong việc giúp Đài Loan duy trì khả năng tự vệ. Trong một bài phát biểu tại Singapore trong khuôn khổ chuyến thăm các nước Đông Nam Á, ông Daniel Kritenbrink, trợ lý Ngoại trưởng Mỹ phụ trách các vấn đề Đông Á và Thái Bình Dương cho biết, Mỹ có cam kết vững chắc trong việc hỗ trợ Đài Loan. Ông cho rằng đứng trước các mối đe dọa và sự ép buộc của Trung Quốc đối với Đài Loan, Mỹ càng muốn giúp Đài Loan duy trì khả năng tự vệ. Theo đó, ông Kritenbrink nói với các phóng viên ở Singapore rằng, khi mối đe dọa và sự ép buộc từ Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa gia tăng, tôi nghĩ chúng ta cần phải đáp trả theo cách thích hợp. Ông nói thêm, chúng tôi dự định sẽ tuân thủ các nghĩa vụ và các cam kết vững chắc của mình. Bên cạnh đó, ông Kritenbrink cũng cho biết ông đã nói chuyện với những người đồng cấp ở Malaysia về việc đất nước này phải làm nhiều hơn nữa để thực thi luật pháp chống lại nạn buôn người và lạm dụng lao động. Trong năm nay, Bộ Ngoại giao Mỹ đã hạ cấp Malaysia xuống thứ hạng tồi tệ nhất trong danh sách theo dõi nạn buôn người. Hôm thứ Năm 2 tháng 12, cơ quan đối ngoại Đài Loan MOFA nói rằng Trung Quốc không biết thực tế về chủ quyền của Đài Loan sau khi Bắc Kinh lên án bình luận của cựu Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe liên quan đến quan hệ Đài Loan-Nhật Bản. Trong một sự kiện trực tuyến vào ngày 2 tháng 12, cựu Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cho biết quan hệ Đài Loan-Nhật Bản có thể so sánh với Liên minh Nhật Bản-Hoa Kỳ. Tokyo cũng như Washington sẽ không khoanh tay đứng nhìn Đài Loan bị thôn tính. Nếu Đài Loan có vấn đề, thì tức là Nhật Bản cũng có vấn đề. Ông Abe nói thêm, Bắc Kinh không được coi thường và cũng đừng quên lời nhắc nhở này. Cuối ngày hôm đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hoa Xuân Oánh đã triệu tập đại sứ Nhật Bản tại Trung Quốc để phản đối phát ngôn này của ông Abe. Ngay sau đó, cơ quan đối ngoại Đài Loan MOFA nói rằng Trung Quốc phản đối phát ngôn của ông Abe là không biết thực tế quốc tế và chủ quyền của Đài Loan.
Người phát ngôn MOFA bà Joan Wu cho biết Đài Loan rất biết ơn các chính trị gia có trọng lượng trên trường quốc tế vì mối quan tâm của họ về hòa bình và ổn định ở eo biển, cũng như ủng hộ sự tham gia của Đài Loan vào các tổ chức quốc tế. Bà Wu lưu ý rằng Đài Loan nằm ở tuyến đầu của nền dân chủ Tây Thái Bình Dương và nằm ở vị trí trung tâm trong chuỗi đảo đầu tiên. Theo CNA, vị trí chiến lược của nơi này có tầm quan trọng sống còn, đồng thời nói thêm Đài Loan sẽ hợp tác với Mỹ, Nhật và các quốc gia cùng chí hướng khác để duy trì hòa bình ổn định và thịnh vượng của eo biển Đài Loan và khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Người phát ngôn cho biết MOFA không bình luận về ý kiến cá nhân của các nhân vật chính trị nước ngoài trong các diễn đàn học thuật phi chính phủ. Tuy nhiên, bà chỉ ra rằng những nhận xét của Bộ Ngoại giao Trung Quốc luôn làm trái với nền dân chủ và không đáng được bình luận thêm. Theo truyền thông Đài Loan thì mới đây tàu hộ tống Ta Chiang, hay còn được biết đến với cái tên là sát thủ hàng không mẫu hạm, đã bắn thử tên lửa Sea Sword 2, một loại tên lửa được sản xuất nội địa. Tàu hộ tống Ta Chiang được đưa vào hoạt động vào tháng 9, là tàu đầu tiên trong số 6 tàu thuộc lớp Tuojiang được trang bị khả năng phòng không hiện đại và sẽ được chuyển giao vào cuối năm 2023. Theo một báo cáo hôm thứ Năm 2 tháng 12, tàu hải quân Ta Chiang, con tàu được mệnh danh là sát thủ hàng không mẫu hạm của Đài Loan, đã bắn tên lửa Sea Sword 2 mới được sản xuất nội địa để thử nghiệm. Tàu hộ tống Ta Chiang được đưa vào hoạt động vào tháng 9, là tàu đầu tiên trong số 6 tàu thuộc lớp Tuojiang được trang bị khả năng phòng không hiện đại, sẽ được chuyển giao vào cuối năm 2023. Dự kiến sẽ có thêm 5 tàu hộ tống nữa được đóng sau đó. Theo một chương trình do kênh truyền hình CTS phát sóng, con tàu đang thử nghiệm hệ thống tên lửa Sea Sword 2 do Viện Khoa học và Công nghệ Trung Sơn của Đài Loan phát triển. Mỗi con tàu sẽ được trang bị 16 tên lửa phòng không, 4 tên lửa chống hạm siêu âm Dongfeng 3 và 8 tên lửa chống hạm Dongfeng 2. Sea Sword 2 là tên lửa phòng không tầm trung dẫn đường bằng radar chủ động, đã hoàn thành thử nghiệm vào đầu năm nay và dự kiến sẽ được trang bị trên nhiều loại tàu hộ tống và tàu khu trục nhỏ của Hải quân. Sea Sword 2 có thể tấn công đồng thời tên lửa chống hạm và các mối đe dọa từ máy bay. Việc Trung Quốc theo đuổi vũ khí siêu thanh đã làm gia tăng căng thẳng trong khu vực. Đây là nhận xét được Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đưa ra sau các cuộc đàm phán an ninh thường niên với người đồng cấp Hàn Quốc. Tại đây thì Mỹ hứa rằng sẽ duy trì khả năng ngăn chặn các mối đe dọa tiềm tàng do Trung Quốc gây ra, cũng như các vấn đề khác mà đồng minh phải đối mặt. Trong bài phát biểu tại thủ đô Seoul, Hàn Quốc, sau cuộc đối thoại với người đồng cấp Suwook, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin nhận định, chúng tôi có lo lắng về năng lực quân sự mà Trung Quốc đang theo đuổi. Tôi xin nhắc lại, việc theo đuổi những công nghệ này sẽ gia tăng căng thẳng trong khu vực. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ muốn đề cập đến đợt thử nghiệm vũ khí siêu thanh mới nhất của Trung Quốc vào tháng 7 vừa qua. Ông nói thêm, điều này cho thấy vì sao thế giới lại xem Trung Quốc là thách thức ngày một lớn. Mỹ và các nước đồng minh sẽ luôn sẵn sàng phòng vệ và loại trừ bất kỳ mối đe dọa tiềm tàng nào từ Trung Quốc. Tháng 7 vừa qua, Trung Quốc đã thử nghiệm tên lửa siêu thanh có kết hợp năng lực phóng ra không gian. Nỗ lực củng cố quân sự này đã thu hút nhiều sự chú ý, nhất là đến từ phương Tây. Các chuyên gia cho rằng hệ thống vũ khí này được thiết kế với mục đích né tránh các hệ thống phòng thủ tên lửa của Mỹ, mặc dù Trung Quốc khẳng định họ đang thử nghiệm một phương tiện vũ trụ có thể tái sử dụng chứ không phải tên lửa. Hôm thứ Năm 2 tháng 12, thì Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ và Hàn Quốc cho biết họ sẽ phát triển một kế hoạch tác chiến mới nhằm giải quyết mối đe dọa từ Triều Tiên. Động thái này diễn ra trong bối cảnh Lầu Năm Góc chuyển trọng tâm sang khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương sau khi hoàn thành rà soát việc bố trí lực lượng toàn cầu gần đây. Sau cuộc hội đàm với người đồng cấp Hàn Quốc Seok, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cho biết hai bên sẽ phát triển một kế hoạch tác chiến mới nhằm giải quyết mối đe dọa từ Triều Tiên. Đánh giá chung của chúng tôi là Triều Tiên đang tiếp tục thúc đẩy các chương trình tên lửa và vũ khí vốn đã gây bất ổn cho an ninh khu vực trong suốt thời gian qua. Mỹ và Hàn Quốc vẫn cam kết phương thức ngoại giao với Triều Tiên và chúng tôi tiếp tục kêu gọi Triều Tiên tham gia đối thoại. Đáp lại, Ngoại trưởng Hàn Quốc Seok cho biết, môi trường an ninh thay đổi đã thúc đẩy Mỹ và Hàn Quốc chấp nhận chiến lược của nhau, đồng ý với các phương thức ứng phó với một cuộc xung đột tiềm tàng với Triều Tiên, cũng như xem lại Bộ Chỉ huy quân sự tổng hợp. Các quan chức Mỹ và Hàn Quốc cảnh báo rằng, việc cập nhật các kế hoạch chiến tranh dự phòng là việc làm thường xuyên và không phải là sự chuẩn bị cho chiến tranh. Hiện tại, Mỹ sẽ chỉ huy quân đội đồng minh trong trường hợp xảy ra chiến tranh, nhưng Hàn Quốc đang tìm cách giành quyền kiểm soát hoạt động OPCON. Ông Seok cho biết, hai bên đã đạt được tiến bộ trong việc đáp ứng các điều kiện để OPCON chuyển giao cho Hàn Quốc và nhất trí đánh giá khả năng hoạt động đầy đủ của Bộ Chỉ huy năm tới. Mới đây thì nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã nói rằng đất nước phải chuẩn bị cho một cuộc đấu tranh rất lớn vào năm tới để tiếp tục đạt được tiến bộ trong các lĩnh vực bao gồm quốc phòng, nông nghiệp và xây dựng.
Nhà lãnh đạo Kim Jong-un mới đây đã đưa ra một phát biểu tại cuộc họp của Ủy ban Trung ương, Bộ Chính trị Đảng Lao động Triều Tiên. Theo hãng thông tấn Triều Tiên KCNA, ông Kim nói trong khi Triều Tiên vẫn còn đối mặt với những khó khăn kinh tế, Đảng Lao động đã thành công trong việc thúc đẩy để đạt được các mục tiêu chính sách và áp dụng kế hoạch kinh tế 5 năm được đưa ra hồi đầu năm. Ông cho rằng năm 2022 sẽ là một năm quan trọng và người dân Triều Tiên sẽ phải tiếp tục mở ra một cuộc đấu tranh to lớn như đã làm trong năm nay. Với kế hoạch của mình, ông đang tìm cách thúc đẩy nền kinh tế và khả năng cung cấp điện. Tuy nhiên, theo một số cơ quan Liên Hiệp Quốc, Triều Tiên vẫn còn tình trạng thiếu lương thực và điện, và điều này càng trầm trọng hơn do các lệnh trừng phạt áp đặt đối với các chương trình hạt nhân và tên lửa, cũng như do đại dịch COVID-19 và thiên tai. Sau khi có thông tin Hiệp hội quần vợt nữ WTA đình chỉ các giải đấu ở Trung Quốc cho đến khi nào sức khỏe của vận động viên Bành Súy được đảm bảo, lập tức tờ Global Times thuộc People's Daily, cơ quan ngôn luận chính thức của Trung Quốc cho biết WTA đang ép buộc cô Bành Súy hỗ trợ các cuộc tấn công của phương Tây vào Trung Quốc. Vào thứ Năm ngày 2 tháng 12, sau khi Hiệp hội quần vợt nữ WTA đình chỉ các giải đấu ở Trung Quốc vì cáo buộc lạm dụng của tay vợt ngôi sao Bành Súy đối với cựu Phó Thủ tướng Trương Cao Lệ, tờ Global Times thuộc People's Daily, cơ quan ngôn luận chính thức của Trung Quốc cho biết WTA đang ép buộc cô Bành Súy hỗ trợ các cuộc tấn công của phương Tây vào Trung Quốc. Thêm vào đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng lên tiếng bày tỏ về vấn đề này. Theo người phát ngôn Uông Văn Bân, WTA đang cố không chấp nhận những lần xuất hiện trước công chúng của cô Bành kể từ khi vụ bê bối lần đầu tiên nổ ra cách đây 1 tháng. Chúng tôi đã trả lời câu hỏi này nhiều lần và tôi sẵn sàng nhắc lại một lần nữa rằng Trung Quốc luôn kiên quyết phản đối việc chính trị hóa thể thao. Lập trường của WTA được đưa ra vào thời điểm nhạy cảm đối với Trung Quốc khi Bắc Kinh chuẩn bị tổ chức Thế vận hội mùa đông vào tháng 2 năm sau, và các nhóm nhân quyền toàn cầu cũng như các tổ chức khác đã kêu gọi tẩy chay để phản đối vấn đề nhân quyền của Trung Quốc. Vào ngày 2 tháng 12 vừa qua, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã có cuộc gặp với người đồng cấp Ukraine trong một hội nghị an ninh châu Âu trong bối cảnh căng thẳng leo thang về việc Moscow xây dựng quân đội gần biên giới với Ukraine. Các đối tác NATO chia sẻ cam kết kiên định của Mỹ đối với sự toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã nói như vậy vào hôm thứ Năm ngày 2 tháng 11, vài giờ trước cuộc gặp với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov khi căng thẳng leo thang về việc Moscow tăng cường quân đội gần biên giới với Ukraine. Khi bắt đầu cuộc gặp với Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba, ông Blinken đã nhắc lại những lo ngại của Washington về sự gây hấn của Nga đối với Ukraine và cho biết hai bên sẽ thảo luận về con đường phía trước. Phát biểu với báo giới khi bắt đầu cuộc gặp với ông Blinken, Ngoại trưởng Kuleba cho biết Kiev sẽ tiếp tục kêu gọi các đối tác hỗ trợ. Ông nói, chúng tôi sẽ tiếp tục làm việc và kêu gọi, thậm chí là cả răn đe, khiến Tổng thống Putin phải suy nghĩ kỹ trước khi sử dụng vũ lực quân sự. Mới đây, người phát ngôn của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết đến nay thì tổ chức này vẫn chưa rõ liệu biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn và liệu nó có ảnh hưởng đến hiệu quả của vaccine hay không. Tại cuộc họp báo hàng tuần tại Văn phòng Liên Hiệp Quốc ở Geneva, phát ngôn viên Christian Lindmeier của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết vì họ chưa hiểu rõ về biến thể Omicron nên không rõ liệu nó có dẫn đến các bệnh nghiêm trọng hơn hay không. Ông đề nghị mỗi người cần có những biện pháp hữu hiệu để phòng tránh, bao gồm đeo khẩu trang, trong nhà cần có nhiều lỗ thông gió càng tốt, giữ vệ sinh thật tốt. Ông cho biết các biện pháp này đã được chứng minh là có hiệu quả đối với biến thể Delta. Ông cho biết Omicron không phải là chủng đột biến duy nhất đang được quan tâm, do đó ông Lindmeier nhấn mạnh rằng tiêm chủng có hiệu quả trong việc ứng phó với đợt bùng phát và những người không được tiêm chủng sẽ có nguy cơ cao. Mới đây, Ủy ban Quốc hội điều tra vụ tấn công chết người ngày 6 tháng 1 ở đồi Capitol cho biết đã hoàn thành việc bỏ phiếu ủng hộ cáo buộc coi thường Quốc hội đối với ông Jeffrey Clark, một quan chức cấp cao của Bộ Tư pháp dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump. Mới đây, 7 thành viên của Đảng Dân Chủ và 2 thành viên của Đảng Cộng Hòa trong Ủy ban Hạ viện đã thông qua đề xuất cáo buộc hình sự bằng một cuộc biểu quyết 9-0 ủng hộ cáo buộc coi thường Quốc hội đối với ông Jeffrey Clark, một quan chức cấp cao của Bộ Tư pháp dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump. Việc Ủy ban phê duyệt báo cáo đã mở đường cho toàn Hạ viện bỏ phiếu về việc có nên đề xuất các cáo buộc khinh thường Quốc hội này hay không. Nghị sĩ Benny Thompson, Chủ tịch Đảng Dân Chủ cho biết trước cuộc bỏ phiếu rằng luật sư của ông Clark đã liên hệ với họ vào tối thứ Tư và nói rằng ông đã viện dẫn tu chính án thứ 5 của mình để không tự buộc tội và đồng ý tiếp tục bị phế truất. Ông Thompson cho biết Ủy ban sẽ vẫn tiếp tục tiến hành tố tụng và đã ra lệnh cho ông Clark xuất hiện vào thứ Bảy. Ông Thompson nói, chúng tôi sẽ không cho phép bất kỳ ai trốn tránh và bằng mọi giá ông ta phải xuất hiện. Sau khi nhận được sự chấp thuận, cáo buộc này sẽ được gửi đến Bộ Tư pháp để đưa ra quyết định về việc truy tố hay không.
Hôm thứ Năm vừa qua, thì Liên Hiệp Quốc đã kêu gọi 41 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ cho 183 triệu người trên toàn thế giới vào năm tới. Đây là con số kỷ lục để giúp đỡ những người đang vướng vào xung đột và nghèo đói. Số tiền lớn nhất trong tổng số đó là dành cho Afghanistan. Nạn đói vẫn là một viễn cảnh đáng sợ đối với 45 triệu người sống ở 43 quốc gia, chủ yếu là do thời tiết khắc nghiệt, vì biến đổi khí hậu làm giảm nguồn cung cấp lương thực. Giám đốc Viện trợ Liên Hiệp Quốc Martin Griffiths nói trong một cuộc họp báo hôm thứ Tư rằng những động lực thúc đẩy số tiền cứu trợ này đều là những thứ rất quen thuộc. Đó là các cuộc xung đột kéo dài, bất ổn chính trị, nền kinh tế thất bại. Ông nói Afghanistan, Syria, Yemen, Ethiopia và Sudan là nước có cuộc khủng hoảng đòi hỏi nhiều kinh phí nhất. Theo hãng tin Reuters, Ngân hàng Thế giới mới đây đã quyết định chuyển 280 triệu đô la Mỹ từ quỹ tín thác bị tổ chức này đóng băng hồi tháng 8 cho hai cơ quan viện trợ để giúp Afghanistan giải quyết các cuộc khủng hoảng nhân đạo hiện nay. Trong một cuộc họp không chính thức, Hội đồng Ngân hàng Thế giới đã thảo luận về việc chuyển 500 triệu đô la Mỹ trong số 1,5 tỷ đô la Mỹ thuộc Quỹ ủy thác tái thiết Afghanistan ARTF cho chương trình lương thực thế giới UNICEF. Tuy nhiên, cuối cùng, Hội đồng quyết định chỉ giải ngân 280 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ 39 triệu dân của Afghanistan hiện đang phải vật lộn với cuộc khủng hoảng kinh tế, thiếu lương thực trong mùa đông, cũng như nạn đói ngày càng gia tăng sau 3 tháng Taliban trở lại nắm quyền đất nước. Các chuyên gia Afghanistan nhận định khoản viện trợ trên sẽ giúp ích cho tình hình hiện tại, song còn nhiều thách thức khác cần phải giải quyết, bao gồm cả cách đưa tiền vào Afghanistan mà không để lộ bất kỳ tổ chức tài chính nào liên quan đến các lệnh trừng phạt của Mỹ. Mặc dù Bộ Tài chính Mỹ đã gửi thư đảm bảo với các ngân hàng rằng họ có thể xử lý các giao dịch liên quan đến vấn đề nhân đạo, nhưng vẫn tồn tại lo ngại về các lệnh trừng phạt của Mỹ, tiếp tục gây cản trở việc thông qua nguồn tiền viện trợ và ngay cả các nguồn cung cấp cơ bản, bao gồm cả thực phẩm và thuốc. Được biết, mọi quyết định chuyển tiền ARTF cần phải có sự chấp thuận của tất cả các nhà tài trợ, trong đó Mỹ là quốc gia lớn nhất. Hiện Nhà Trắng và Bộ Tài chính Mỹ chưa đưa ra bình luận nào về quyết định của Hội đồng Ngân hàng Thế giới. Trong bối cảnh đồng nội tệ của đất nước lao dốc xuống mức thấp kỷ lục, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan mới đây đã bổ nhiệm Bộ trưởng Tài chính mới. Theo truyền thông địa phương, Thứ trưởng Tài chính Thổ Nhĩ Kỳ Nuruddin Nebati hôm 1 tháng 12 đã chính thức đảm nhiệm cương vị lãnh đạo bộ này sau khi Tổng thống Tayyip Erdogan chấp thuận đơn xin từ chức của cựu Bộ trưởng Lutfi Evan. Ông Evan giữ chức Bộ trưởng Tài chính Thổ Nhĩ Kỳ từ tháng 11 năm 2020. Tuy nhiên, suốt một năm qua, kinh tế nước này tiếp tục lún sâu hơn vào cuộc khủng hoảng. Đáng chú ý là đồng nội tệ Thổ Nhĩ Kỳ bốc hơi hơn 40% giá trị so với đô la Mỹ, lao dốc xuống mức thấp kỷ lục. Sự ra đi của ông Evan được giới truyền thông lẫn các chính trị gia đối lập mong đợi, đồng thời đánh dấu giai đoạn mới trong cuộc đại tu chỉ số kinh tế và tiền tệ của chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ. Kính thưa quý vị, vào thứ Sáu 3 tháng 12, Lào và Trung Quốc đã bắt đầu vận hành tuyến đường sắt cao tốc nối thành phố Côn Minh, Tây Nam Trung Quốc với thủ đô Viêng Chăn của Lào. Đây là một phần quan trọng trong kế hoạch của Bắc Kinh về mạng lưới liên kết cơ sở hạ tầng khắp Đông Nam Á. Lào và Trung Quốc mới đây đã bắt đầu vận hành tuyến đường sắt cao tốc nối thành phố Côn Minh, Tây Nam của Trung Quốc với thủ đô Viêng Chăn của Lào. Đây là một phần quan trọng trong kế hoạch của Bắc Kinh về mạng lưới liên kết cơ sở hạ tầng khắp Đông Nam Á. Tuyến đường này sẽ kéo dài qua Thái Lan và Malaysia đến Singapore. Đây là một phần của sáng kiến vành đai và con đường BRI đầy tham vọng của Trung Quốc nhằm xây dựng cơ sở hạ tầng để kết nối với châu Á, châu Âu và hơn thế nữa. Lào đã tổ chức một buổi lễ về việc khởi động tuyến đường này vào thứ Năm, ngày 2 tháng 12, cũng là ngày đánh dấu Quốc khánh Lào. Tại đây, một số nhà sư đã tụng kinh trên sân ga và ban phước cho một toa tàu bằng nước thánh và những nghi lễ tốt lành khác. Theo tờ Vientiane Times, có 10 ga hành khách dọc theo tuyến nội địa cắt ngang đất liền Lào, bao gồm các điểm dừng ở Viêng Chăn, Luang Prabang và Poten, một thị trấn ở biên giới với Trung Quốc. Theo một bài báo của Cổng Thông tin Vành đai và Con đường ở Trung Quốc vào đầu năm nay, Trung Quốc nắm giữ 70% cổ phần trong dự án liên doanh mà hai nước này đã ký kết vào năm 2015. Tổng vốn đầu tư của dự án này là hơn 50 tỷ nhân dân tệ, gần 8 tỷ đô la Mỹ. Chỉ còn 2 tháng nữa là Thế vận hội mùa đông 2022 sẽ chính thức diễn ra. Tại Trung Quốc thì các nhà tổ chức đang đẩy mạnh nỗ lực tạo tuyết nhân tạo tại Trung tâm Trượt tuyết quốc gia Alpine bất chấp những thách thức lớn, đồng thời duy trì và thực hành khái niệm Thế vận hội mùa đông xanh. Trung tâm trượt tuyết Alpine quốc gia nằm ở khu vực thi đấu Diên Khánh phía tây Bắc Kinh, được thiết lập để tổ chức các cuộc thi trượt tuyết Alpine tại Olympic Bắc Kinh 2022. Hệ thống tạo tuyết ở đây bao gồm hơn 170 súng bắn tuyết không người lái, được thiết kế để hoạt động suốt ngày đêm. Để đảm bảo tuyết nhân tạo rơi trên các đường đua nhiều nhất có thể, đội tạo tuyết sẽ kiểm tra những khẩu súng bắn tuyết này cách nhau 1 giờ, bất chấp thời tiết băng giá
và gió giật vào ban đêm. Theo ông Gu Gaoshen, giám đốc vận hành tại Trung tâm Trượt tuyết quốc gia Alpine cho biết, những con dốc cao và khúc cua gấp khiến việc thiết kế đường đua trở nên khó khăn hơn, khiến cho vận động viên và nhóm vận hành cuộc thi đối mặt với những thách thức và khó khăn rất lớn. Chiều dài tổng thể của cả 7 trường đua tại Trung tâm Trượt tuyết quốc gia Alpine lên tới 10 km, trong đó đường dài nhất lên đến 3 km và độ dốc lớn nhất là gần 70 độ. Đội trượt tuyết cũng phun nước lên đường đua để tăng độ cứng của tuyết vì nước trên bề mặt sẽ đóng thành băng. Việc này nhằm đảm bảo cuộc chơi diễn ra công bằng nhất. Giữ vững quan điểm về phát triển xanh tại Thế vận hội mùa đông, các nhà tổ chức đã thực hiện các biện pháp để tái chế nước được sử dụng trong quá trình tạo tuyết. Cũng tại Trung Quốc, vào thứ Năm vừa qua, thì cơ quan quản lý thuốc lá của nước này đã ban hành dự thảo quy tắc quản lý thuốc lá điện tử, đưa sản phẩm này ra khỏi vùng màu xám quy định và chịu sự giám sát của nhà nước. Theo dự thảo quy định, thì các công ty bán thuốc lá điện tử ở Trung Quốc phải đáp ứng các tiêu chuẩn quốc gia để đăng ký với cơ quan quản lý thuốc lá và được kinh doanh hợp pháp. Vừa qua, Trung Quốc đã sửa đổi luật độc quyền thuốc lá, bao gồm cả thuốc lá điện tử trong luật này. Hành động nhằm đẩy mạnh quy định của cả ngành công nghiệp thuốc lá điện tử đang phát triển nhanh chóng tại thị trường thuốc lá lớn nhất thế giới. Lệnh này được công bố trên trang web của chính phủ Trung Quốc và có hiệu lực ngay lập tức. Trong những năm gần đây, một số công ty thuốc lá điện tử của Trung Quốc đã được thành lập để khai thác tiềm năng bán hàng trong nước. Trong số đó có công ty dẫn đầu thị trường là ILX Technology. Trước đó, ILX cho biết trên tài khoản WeChat chính thức của mình rằng họ sẽ chú ý đến các quy tắc và thực hiện bất kỳ thay đổi bắt buộc nào. Vào tháng 3, các nhà quản lý Trung Quốc đã thông báo kế hoạch đưa các quy tắc quản lý việc bán thuốc lá điện tử và các sản phẩm thuốc lá mới khác bên cạnh các quy định đối với thuốc lá thông thường. Liên đoàn trượt băng Nhật Bản hôm qua cho biết chung kết giải trượt băng nghệ thuật Grand Prix, một trong những sự kiện quan trọng của bộ môn thể thao này, đã bị hủy bỏ sau khi Nhật Bản áp đặt lệnh cấm người nước ngoài nhập cảnh do lo ngại về biến thể Omicron. Chung kết giải trượt băng nghệ thuật Grand Prix theo kế hoạch sẽ diễn ra ở phía tây thành phố Osaka, Nhật Bản, từ mùng 9 đến ngày 12 tháng 12. Từ lâu được coi là một bước đệm để các vận động viên chạm tay đến ước mơ chinh phục Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh 2022. Thế nhưng, sự kiện này sẽ không được tổ chức theo kế hoạch. Thông báo hôm ngày 2 tháng 12 của Liên đoàn trượt băng quốc tế ISU, đơn vị tổ chức giải Grand Prix nêu rõ, thật không may, xét đến tình hình dịch bệnh phức tạp liên quan đến các hạn chế đi lại, yêu cầu kiểm dịch, lo ngại về an toàn và các thách thức trong việc khâu hậu cần, việc tổ chức sự kiện là vô cùng khó khăn. Thông báo trên được ISU đưa ra sau khi tổ chức này nhận được quyết định từ Liên đoàn trượt băng nghệ thuật Nhật Bản trong bối cảnh chính phủ Nhật Bản vào đầu tuần này vừa áp đặt một số quy định nghiêm ngặt trước lo ngại về biến thể Omicron, bao gồm việc đóng cửa biên giới với những người nước ngoài. Hôm qua ngày 1 tháng 12, chính quyền Hồng Kông đã công bố một ứng dụng theo dõi mới trên điện thoại di động, được áp dụng đối với người dân đến Trung Quốc đại lục du lịch. Động thái diễn ra trong bối cảnh Hồng Kông đang chuẩn bị mở cửa một phần biên giới với Trung Quốc. Ứng dụng này sẽ ra mắt từ ngày 10 tháng 12, hoạt động tương tự với ứng dụng ở Trung Quốc, với các tính năng lưu trữ tên, địa chỉ và tình trạng tiêm chủng cũng như cung cấp mã QR cho người dùng để vào nhà hàng các địa điểm khác. Giới chức Hồng Kông đã theo sát sự dẫn dắt của Bắc Kinh và thực hiện các hạn chế đi lại nghiêm ngặt nhất thế giới, với hy vọng Trung Quốc, nguồn tăng trưởng kinh tế chính của họ, sẽ cho phép một số dịch chuyển xuyên biên giới. Mặc dù hầu như không ghi nhận bất kỳ trường hợp lây nhiễm cộng đồng nào trong năm nay, Hồng Kông hiện vẫn đang duy trì quy định cách ly bắt buộc đến 21 ngày đối với khách du lịch nước ngoài. Kính thưa quý vị, một trong những khu ổ chuột lớn tại thành phố Sao Paulo của Brazil mới đây đã được khoác áo mới, trở thành một sàn diễn catwalk, nơi trình diễn các mẫu thiết kế quần áo được làm từ đồng phục bỏ đi. Đây là Braisopolis, khu ổ chuột lớn thứ hai của thành phố Sao Paulo, Brazil. Địa điểm này được hô biến trở thành sàn diễn thời trang. Những người mẫu sải bước trên sàn catwalk, mặc các trang phục trong bộ sưu tập năng lượng. Một dự án thúc đẩy xu hướng tái chế từ các sản phẩm cũ một cách sáng tạo. Sản phẩm mới được tạo ra sẽ kế thừa một số tính chất của sản phẩm nguyên gốc, song mang giá trị cao hơn. Các thiết kế của bộ sưu tập của năng lượng sử dụng nguyên vật liệu từ đồng phục bỏ đi hoặc tồn kho của công ty năng lượng ENEL của hãng hàng không Azulies Airways hứa hẹn mở đường cho ngành công nghiệp thân thiện với môi trường và bền vững hơn. Số tiền thu được từ việc bán hàng sẽ được chi trả cho các thợ may và đào tạo các công nhân thợ dệt may mới tại khu ổ chuột Braisopolis. Và đến đây thì bản tin Thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FBNC cũng xin được khép lại. Thay mặt những người thực hiện chương trình, Phi Yến xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.